Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, theo quy định chuẩn nghèo đa chiều giai đoạn 2021-2025 tại Nghị định số 07 năm 2021 của Chính phủ, mức chuẩn nghèo của khu vực nông thôn tăng từ 700.000 đồng lên 1.500.000 đồng một tháng. Theo đó, mức nhà nước hỗ trợ đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện và mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện tối thiểu năm 2022 cũng tăng theo. Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện hàng tháng bằng 22% mức thu nhập tháng do người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lựa chọn. Mức thu nhập tháng do người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lựa chọn thấp nhất bằng mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn theo quy định của Thủ tướng Chính phủ và cao nhất bằng 20 lần mức lương cơ sở tại thời điểm đóng. Cụ thể, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ thay đổi như sau. Mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện thấp nhất là 22% nhân 1.500.000 đồng bằng 330.000 đồng một tháng, tăng 176.000 đồng một tháng so với mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện của năm 2021, chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn tại thời điểm này là 700.000 đồng.